Bạn có thể học cách vào lệnh. Bạn có thể luyện phân tích kỹ thuật tâm lý thị trường hoặc thuộc nằm lòng mô hình nến. Nhưng nếu bạn không biết khi nào và tại sao mình cần phải thoát lệnh, bạn đang chơi một trò chơi nguy hiểm với chính số vốn, tinh thần và niềm tin của mình. Trong trading, thoát lệnh không chỉ là một hành động kỹ thuật, nó là nghệ thuật của sự buông bỏ, là điểm kết thúc có chủ đích và đôi khi là yếu tố duy nhất giữ bạn sống sót qua hàng nghìn cú lắc của thị trường. Chào mừng bạn đến với Ngẫm Trading, nơi chúng ta không chỉ nói về những con số mà lắng nghe những chuyển động sâu bên trong người giao dịch. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng đi vào một vùng ít ai nói tới nhưng là nơi sống còn của mọi hành trình trading. Điểm thoát lệnh. Đây không chỉ là nơi bạn chốt lời hay cắt lỗ, mà là nơi bạn bộc lộ rõ nhất tâm lý, sự tỉnh thức và mức độ trưởng thành trong giao dịch của mình. Hãy cùng nhau khám phá vì sao bạn thường thoát sai, những chiến lược phù hợp với từng kiểu tâm lý ra sao, và quan trọng nhất, làm thế nào để bạn có thể buông đúng lúc mà không tiếc nuối, không hoảng loạn, chỉ còn lại sự rõ ràng và nhẹ nhàng. Đây là hành trình không dành cho người vội vã, mà dành cho những ai muốn sống sót và tỉnh thức trong thế giới trading đầy biến động. Điểm thoát lệnh, nơi kết thúc quyết định tất cả. Trong mắt của người mới, điểm vào lệnh là tất cả. Họ bỏ hàng giờ tìm kiếm tín hiệu vàng, mô hình chắc thắng, entry chuẩn xác. Nhưng theo thời gian, những ai sống sót qua đủ nhiều cú sập sẽ nhận ra một điều. Chính điểm thoát lệnh mới là nơi quyết định thành bại. Một entry đẹp có thể thành địa ngục nếu bạn không biết thoát. Một entry giờ vẫn có thể thành công nếu bạn biết buông đúng lúc. Điểm vào là sự kỳ vọng. Điểm thoát là sự thật. Thoát lệnh, nghệ thuật của sự kết thúc có chủ đích. Trong cuộc sống, nhiều người giỏi bắt đầu, nhưng ít ai giỏi kết thúc. Họ níu giữ những mối quan hệ đã mục nát. Họ ôm ấp những công việc không còn ý nghĩa. Và trong trading, họ giữ những lệnh thua vì hy vọng, vì không cam chịu cái kết dù nó đã rõ ràng. Nhưng sự trưởng thành trong trading đến từ khả năng kết thúc. Thoát không vì sợ hãi cũng không vì hưng phấn. Thoát vì bạn biết điều gì đang xảy ra và điều gì không còn phù hợp. Khi bạn học được nghệ thuật thoát lệnh, bạn học được nghệ thuật sống trong hiện tại, không bị mắc kẹt bởi quá khứ hay kỳ vọng chưa đến. 3 cấp độ thoát lệnh, từ kỹ thuật đến thiền định. 1. Thoát lệnh theo kế hoạch, kỹ thuật đơn thuần. Đây là tầng cơ bản nhất. Bạn đặt stop loss, target theo tỷ lệ Bạn có quy tắc rõ ràng, nếu giá chạm mức X thì thoát, không nghĩ ngợi. Người mới nên bắt đầu từ đây, vì kỷ luật kỹ thuật là bước đầu để sống sót. Nhưng bạn sẽ sớm thấy, thị trường không phải lúc nào cũng theo công thức. Có những lúc bạn cần điều chỉnh, và đó là lúc cấp độ thứ 2 xuất hiện. 2. Thoát lệnh linh hoạt, cảm nhận từ kinh nghiệm. Khi bạn giao dịch đủ lâu, bạn bắt đầu nhận ra những dấu hiệu bất thường. Giá có thể đi đúng hướng, nhưng lực đẩy yếu dần. Thị trường có thể đi lên, nhưng volume không ủng hộ. Bạn học được cách lắng nghe nhịp thở thị trường và biết khi nào nên rút lui. Đây là trực giác thực chiến. Chỉ có được khi bạn đã trả giá đủ nhiều. Nhưng nguy hiểm là nếu không đủ tỉnh táo, bạn sẽ rơi vào bẫy thoát sớm vì sợ. 3. Thoát lệnh tỉnh thức, vượt khỏi tâm lý thắng thua. Cấp độ cao nhất không đến từ chart, mà đến từ tâm. Bạn không bị dính mắc với kỳ vọng thắng hay nỗi sợ thua. Bạn chỉ đơn giản quan sát, cảm nhận và hành động, không mang theo quá khứ và quyết định hiện tại. Đây là nơi thiền định gặp trading. Không còn là kỹ thuật, mà là trạng thái của một trader tự do. Bạn đang thoát lệnh vì điều gì? Câu hỏi này tưởng đơn giản, nhưng lại phơi bày toàn bộ tâm lý thật sự của bạn khi giao dịch. Bạn thoát vì sợ thua thêm. Bạn thoát vì chốt lời sớm do không tin mình xứng đáng với lệnh thắng lớn. Bạn thoát vì không chịu nổi cảm giác không chắc chắn. Hay bạn thoát vì bạn thấy rõ thị trường đã đổi chiều và bạn chấp nhận. Lý do bạn thoát lệnh tiết lộ nơi bạn đang đứng trên hành trình trưởng thành trong trading. Thoát lệnh, bài học lớn về buông bỏ đúng lúc. Buông bỏ không phải là thất bại. Buông bỏ là khi bạn chọn tỉnh thức hơn là cố chấp. Chọn giữ vốn thay vì giữ cái tôi. Trong trading,
Nhiều người cháy tài khoản không phải vì lệnh thua, mà vì họ không thể chấp nhận mình sai và để lệnh sai kéo dài đến mức hủy hoại. Kỹ năng thoát lệnh không chỉ cứu tài khoản bạn, nó cứu lấy tâm trí, lòng tin và cả con người bạn sau mỗi cú trade. Những sai lầm phổ biến khi thoát lệnh và cái giá phải trả. Thoát lệnh không sai, chỉ sai khi bạn không biết tại sao mình thoát. Trong hàng nghìn lệnh bạn từng đặt, hãy tự hỏi, bao nhiêu trong số đó bạn thoát lệnh với một lý do thật sự rõ ràng? Bao nhiêu là do nỗi sợ, do mất kiên nhẫn hay đơn giản là không thể chịu nổi sự không chắc chắn? Thoát lệnh tưởng như là kỹ năng dễ học nhất, nhưng lại là nơi tâm lý thao túng mạnh nhất. Bạn không thua vì thị trường, bạn thua vì cách bạn phản ứng với thị trường. 1. Sai lầm năm 1. Chốt lời quá sớm vì sợ mất lãi. Có những lệnh bạn vừa xanh được một chút, bạn đã vội vã đóng, không phải vì thị trường xấu, mà vì bạn sợ nó quay đầu. Đây là một dạng của nỗi sợ mất mát ảo. Bạn cảm thấy lãi hiện tại là của mình, và bạn đau đớn khi nó biến mất, dù về mặt logic, nó chưa từng thuộc về bạn. Kết quả, bạn liên tục chốt non, lãi không đủ bù lỗ. Bạn luôn thấy tiếc nuối vì giá còn chạy xa, nhưng không dám để lệnh chạy dài. Góc nhìn thiền định, bạn không đang giao dịch với thị trường, mà đang giao dịch với nỗi sợ mất mát trong chính mình. Bạn không chịu nổi sự mong manh, nên bạn tự kết thúc để tránh tổn thương tưởng tượng. 2. Sai lầm 2. Gồng lỗ quá lâu vì cái tôi không cho phép mình sai. Chắc nó sẽ hồi lại thôi. Vẫn còn vùng hỗ trợ bên dưới mà, không cắt bây giờ thì vẫn chưa lỗ thực sự. Những suy nghĩ đó là biểu hiện của một cái tôi không muốn nhận sai. Bạn bám víu vào lệnh không phải vì nó còn hợp lý, mà vì bạn không chấp nhận bản thân. Kết quả, những lệnh lẽ ra lỗ nhỏ biến thành thảm họa. Và tệ nhất, bạn bắt đầu mất niềm tin vào chính mình mỗi lần không dám cắt. Góc nhìn thiền định, đây là bài học của sự buông bỏ bản ngã. Bạn không phải là lệnh đó, bạn không phải là đúng hay sai. Bạn là người quan sát và người lựa chọn hành động phù hợp. Sai lầm là 3. Thoát giữa chừng vì không chịu được sự không chắc chắn. Có những lúc bạn vào lệnh theo đúng hệ thống, thị trường chưa vi phạm bất kỳ nguyên tắc nào, nhưng bạn vẫn thấy bất an. Bạn nhìn cây nến giật, nghe vài tin tức, thấy giá nhấp nháy và bạn thoát. Không có lý do kỹ thuật nào cả, chỉ đơn giản bạn không chịu nổi áp lực. Kết quả, bạn liên tục phá vỡ kỷ luật. Bạn không còn tin vào kế hoạch ban đầu và mất luôn hệ thống giao dịch. Bạn sống trong trạng thái mệt mỏi vì lúc nào cũng căng và tiếc. Góc nhìn thiền định, đây là lúc quan sát nội tâm thay vì quan sát chart. Nỗi bất an không đến từ thị trường mà đến từ bên trong bạn. Nếu không đủ chánh niệm, bạn sẽ tưởng đó là tín hiệu. 4. Sai lầm bull, không có kế hoạch thoát ngay từ khi vào lệnh. Rất nhiều trader chỉ nghĩ đến điểm vào, nhưng không hề đặt trước mốc thoát, cả khi lời hay khi lỗ. Khi vào lệnh mà không có kế hoạch thoát, bạn đang giao dịch theo cảm xúc. Kết quả, khi thị trường đi đúng, bạn không biết bao giờ nên chốt. Khi thị trường đi ngược, bạn hoảng loạn và thoát trong sợ hãi. Góc nhìn thiền định, một hành động thiếu định hướng là biểu hiện của một tâm trí tán loạn. Kế hoạch thoát không phải để bạn cứng nhắc, mà để bạn bám trụ khi cảm xúc nổi lên. Kế hoạch là neo giữ tâm bạn giữa bão thị trường. 5. Sai lầm 5. Thoát vì người khác, thay vì lắng nghe chính mình. Bạn đang cầm một lệnh đẹp, nhưng rồi bạn đọc một bình luận trên mạng hoặc một video phân tích nói ngược lại với bạn, và bạn đóng lệnh. Kết quả, bạn mất đi khả năng tự ra quyết định. Bạn để thị trường nội tâm bị điều khiển bởi bên ngoài. Góc nhìn thiền định, khi bạn không tin vào chính mình, bạn đi mượn niềm tin người khác, và bạn sẽ không bao giờ thoát lệnh đúng nếu không biết lắng nghe tiếng nói bên trong. Thoát lệnh, bài thi của chính mình, không phải thị trường. Thoát lệnh không phải là sự kết thúc của một trade. Nó là sự kiểm tra cuối cùng xem bạn đã vượt qua bao nhiêu lớp tâm lý của chính mình. Bạn càng phản ứng theo cảm xúc, bạn càng thoát sai thời điểm. Chìa khóa nằm ở chánh niệm và sự rõ ràng. Rõ ràng trong kế hoạch, rõ ràng trong nhận thức, và rõ ràng trong việc bạn đang thật sự giao dịch với ai, thị trường hay chính bản thân.
Chiến lược thoát lệnh hiệu quả, lựa chọn phong cách phù hợp với tâm lý bạn. Thoát lệnh không có công thức chung, chỉ có sự phù hợp riêng. Một trong những ảo tưởng nguy hiểm nhất trong trading là tin rằng có một công thức bí mật giúp bạn biết chính xác lúc nào nên thoát lệnh. Sự thật là thoát lệnh không phải là một điểm số mà là một quyết định. Và quyết định đó, tốt hay xấu, phụ thuộc rất nhiều vào bản chất tâm lý của bạn, chứ không chỉ là con số R hay mô hình kỹ thuật. 1. Thoát theo mô hình kỹ thuật dành cho người theo cấu trúc rõ ràng. Nếu bạn là người thiên về logic, thích quy trình và kỷ luật, thì việc áp dụng các mô hình kỹ thuật để xác định điểm thoát là phương án đáng tin cậy. Ví dụ, thoát khi giá chạm vùng kháng cự mạnh, thoát khi mô hình đảo chiều xuất hiện double top shooting star, thoát khi đường MA bị phá vỡ ngược hướng. Ưu điểm, dễ dàng kiểm nghiệm, có thể backtest và tối ưu hóa. Nhược điểm, có độ trễ, dễ bị giả tín hiệu nếu tâm lý không vững. Gợi ý thiền định. Với phong cách này, bạn cần rèn luyện tâm kiên định và không bám víu. Đừng để mỗi cây nến phá vỡ nhỏ khiến bạn rối loạn. Quan sát mô hình, giữ hơi thở đều và hành động như người gác cổng, đúng thời điểm, không loạn trí. Làm 2. Thoát theo tỷ lệ dành cho người thích tính toán và tối ưu lợi nhuận. Đây là kiểu phổ biến. Bạn xác định trước một mức chốt lời theo tỷ lệ lợi nhuận rủi ro, ví dụ 1/2 hoặc 1/3. Lệnh sẽ tự động thoát khi đạt đúng mốc kỳ vọng. Ưu điểm, rõ ràng, khách quan, hạn chế can thiệp cảm xúc. Nhược điểm, bỏ lỡ những lệnh có thể chạy xa hơn, không phản ứng kịp với thị trường đang thay đổi. Gợi ý thiền định. Đừng xem tỷ lệ tuyệt đối, hãy xem nó như một cam kết tinh thần. Bạn vào lệnh là đã chấp nhận toàn bộ kết quả. Nếu tâm còn lắc lư theo từng pip lời lỗ, bạn chưa thực sự sẵn sàng cho phong cách này. 3. Thoát từng phần, dành cho người thích kiểm soát rủi ro linh hoạt. Bạn có thể chia lệnh ra thành nhiều phần để thoát dần. Ví dụ, thoát 50% khi đạt một rời stop loss về điểm hòa vốn, giữ phần còn lại để ride the trend. Ưu điểm, giảm áp lực tâm lý, vừa khóa được lãi, vừa cho phép lệnh phát triển. Nhược điểm, dễ chia quá nhiều khiến lệnh không hiệu quả, đòi hỏi sự linh hoạt và kỷ luật cao. Gợi ý thiền định. Phong cách này yêu cầu sự lắng nghe liên tục giữa thị trường và nội tâm. Khi bạn tách mình khỏi ý niệm, lệnh này phải thắng lớn, bạn có thể hành động nhẹ nhàng, tinh tế và hiệu quả hơn. 4. Thoát theo dấu hiệu thị trường, dành cho người giao dịch bằng trực giác kinh nghiệm. Những trader có thâm niên thường cảm nhận được nhịp điệu thị trường. Khi có dấu hiệu đảo chiều như volume bất thường, nến rút chân mạnh, momentum yếu dần, tin tức bất lợi xuất hiện, họ thoát. Không cần chờ chỉ báo, không cần hỏi ai. Ưu điểm, phản ứng nhanh, linh hoạt, tối ưu hóa lợi nhuận trong thị trường thực. Nhược điểm, dễ ngộ nhận cảm xúc thành trực giác, không phù hợp với người mới. Gợi ý thiền định. Trực giác không phải là cảm xúc bất chợt, nó là kết tinh của trải nghiệm, tĩnh lặng. Bạn chỉ có thể nghe rõ tiếng trực giác khi bên trong bạn đủ yên. 5. Thoát khi hệ thống bị phá vỡ, dành cho trader có kỷ luật cao. Nếu bạn xây dựng hệ thống giao dịch với các nguyên tắc rõ ràng, thì điểm thoát tốt nhất là khi hệ thống không còn đúng nữa. Không phải khi bạn lãi hay lỗ, mà là khi điều kiện thị trường không còn phù hợp. Ví dụ, lệnh theo xu hướng nhưng chen gãy, bạn thoát. Lệnh breakout nhưng volume không xác nhận, bạn thoát. Ưu điểm, giữ vững sự nhất quán, tránh giao dịch cảm tính. Nhược điểm, đòi hỏi sự tin tưởng tuyệt đối vào hệ thống, không dễ xây dựng nếu bạn thiếu thời gian backtest. Gợi ý thiền định. Hệ thống là nơi bạn gửi gắm niềm tin, nhưng để hệ thống sống, bạn cần sống cùng nó, không can thiệp, không kiểm soát. Hãy thực hành buông bỏ bản ngã, không sửa lệnh vì linh cảm, không né tránh vì sợ thua. Làm thế nào để chọn được phong cách thoát lệnh phù hợp? Hãy trả lời 3 câu hỏi sau. 1. Bạn là người thiên về lý trí hay cảm xúc? Nếu lý trí, theo mô hình hệ thống. Nếu cảm xúc mạnh, cần chia lệnh hoặc thoát linh hoạt. 2. Bạn chịu áp lực tốt không? Nếu dễ lo lắng, chia lệnh thoát từng phần. Nếu vững vàng, có thể theo đến target lớn. 3. Bạn đã thực sự hiểu mình chưa? Vì bạn không thể chọn điểm thoát đúng nếu bạn không hiểu mình đang sợ điều gì.
Thiền định và điểm thoát lệnh, buông đúng lúc để trưởng thành. Thoát lệnh không chỉ là hành động mà là trạng thái tâm. Rất nhiều người nghĩ thoát lệnh là một thao tác, nhấn nút close, nhưng thực ra điểm thoát là biểu hiện rõ nhất của trạng thái nội tâm của bạn trong khoảnh khắc đó. Bạn có thể thoát trong sợ hãi, bạn có thể thoát trong tiếc nuối, hoặc bạn có thể thoát trong sự tỉnh thức. Đây là lúc thiền định không còn là lý thuyết, mà trở thành công cụ sống còn để bạn vượt qua những lớp cảm xúc che phủ sáng suốt. Tại sao điểm thoát lệnh là nơi dễ bị tâm lý thao túng nhất? Bởi vì đó là lúc mọi thứ đang dở dang. Bạn chưa biết kết cục, giá có thể đi thêm hoặc quay đầu. Bạn đứng ở ngã ba của kỳ vọng và sự thật, và mọi cảm xúc trong bạn bùng lên dữ dội. Nếu mình giữ thêm chút nữa thì sao? Nếu mình thoát bây giờ và nó bay thì sao? Nếu mình sai lần này thì có còn tin vào hệ thống nữa không? Tâm bạn không ở đây, mà đã bị kéo về tương lai và quá khứ. Hơi thở, chìa khóa để thoát lệnh tỉnh thức. Điểm thoát sẽ không còn là nỗi ám ảnh nếu bạn quay trở lại hiện tại. Mà hiện tại là gì? Là khoảnh khắc bạn quan sát được cảm xúc đang trỗi dậy mà không hành động theo nó. Và bạn quay lại với hơi thở, điểm neo của tâm trí. Khi bạn thấy tim đập nhanh, hít sâu. Khi bạn thấy nôn nóng muốn bấm nút, chậm lại. Khi bạn cảm thấy phải làm gì đó, quan sát sự thôi thúc đó. Có thể bạn vẫn sẽ thoát lệnh, nhưng đó sẽ là hành động từ sự sáng rõ, không phải phản ứng bản năng. 3 trạng thái tâm lý trước khi thoát lệnh và cách chuyển hóa bằng chánh niệm. 1. Lo lắng. Dấu hiệu. Không thể ngồi yên khi lệnh đang chạy, luôn nhìn chat mỗi phút, cảm thấy như mình sắp mất cái gì đó. Chuyển hóa. Nhận biết, tôi đang lo, dừng lại, thở sâu 3 lần. Hỏi, lệnh này có vi phạm gì chưa? Nếu chưa, quay về kế hoạch. Lo lắng là cơn sóng. Hít thở là cách bạn đứng vững trong cơn sóng đó. Hối tiếc. Dấu hiệu đã thoát lệnh nhưng thấy giá đi tiếp. Tự trách bản thân, biết vậy mình giữ thêm chút nữa, mất tập trung cho lệnh tiếp theo. Chuyển hóa. Đặt tay lên ngực, tôi đang tiếc. Hỏi, tôi có làm đúng với thông tin tại thời điểm đó không? Nếu có, tha thứ cho mình và học từ cảm xúc. Hối tiếc chỉ kéo bạn về quá khứ, nhưng thị trường chỉ tồn tại trong hiện tại. 3. Tự phán xét. Dấu hiệu thoát sai và bắt đầu nghi ngờ năng lực bản thân. Gắn kết giá trị bản thân với kết quả lệnh, cảm thấy mình không đủ giỏi. Chuyển hóa. Nhắc nhở, tôi không phải là kết quả của một lệnh, tôi là người học hỏi qua từng trải nghiệm. Tập viết nhật ký, ghi lại cảm xúc và tha thứ. Thoát lệnh sai không làm bạn yếu kém, trốn tránh sự thật mới là điều hủy hoại bạn. Hành động thoát lệnh như một nghi lễ, thiền định. Hãy thử biến mỗi điểm thoát lệnh thành một khoảnh khắc tỉnh thức. 1. Dừng lại vài giây trước khi bấm nút. 2. Hít vào cảm nhận toàn bộ cơ thể. 3. Thở ra, thả lỏng toàn bộ kỳ vọng. 4. Quan sát tâm mình, không chống đối, không ép buộc. 5. Hành động từ nơi sáng suốt, không từ sợ hãi, không từ tham vọng. Bạn sẽ thấy thoát lệnh không còn căng thẳng. Nó trở thành một hành động buông bỏ đầy tự do. Thoát lệnh là nơi bạn thực hành thiền trong đời sống thật. Bạn không cần phải ngồi xếp bằng trong rừng núi mới gọi là thiền. Bạn chỉ cần hiện diện trọn vẹn trong giây phút này. Ngay khi thị trường chao đảo, tim bạn đập nhanh và tay bạn sắp nhấn nút. Chính trong những khoảnh khắc đó, bạn đang sống một cách tỉnh thức. Trader tỉnh thức là người biết buông đúng lúc. Không phải người thắng nhiều nhất là người giỏi nhất, mà là người biết buông đúng lúc để không gục ngã vì một lệnh sai. Một trader tỉnh thức biết rằng không có điểm thoát nào hoàn hảo, nhưng có thể có sự rõ ràng và chấp nhận trong mỗi quyết định, và rằng hòa bình trong tâm mình quan trọng hơn vài pip lợi nhuận. Thoát lệnh, điểm kết thúc hay sự khởi đầu tỉnh thức. Trading không kết thúc ở điểm thoát, nó bắt đầu từ đó. Thoát lệnh không phải là chấm hết, nó là một dấu phẩy để bạn dừng lại, nhìn lại và đi tiếp với sự sáng rõ hơn. Rất nhiều người xem mỗi lệnh trade như một trận chiến sống còn. Thắng thì vui, thua thì trầm cảm, hòa thì chẳng thấy gì. Nhưng người trưởng thành trong trading hiểu rằng mỗi điểm thoát là một cơ hội để học.
Và nếu bạn chịu dừng lại để học từ nó thì dù lệnh thắng hay thua, bạn vẫn tiến hóa. Làm sao để phát triển kỹ năng thoát lệnh đến mức trực giác? 1. Ghi lại cảm xúc ngay sau mỗi điểm thoát. Bạn không chỉ ghi lãi bao nhiêu, lỗ bao nhiêu mà hãy ghi mình thoát trong tâm trạng gì, có lo lắng, do dự, tiếc nuối hay buông xả, có theo đúng kế hoạch không? Nếu sai, sai vì điều gì? Chính việc ghi lại và quan sát tâm lý thực sự của mình sẽ giúp bạn nhận ra những mô thức hành vi lặp đi lặp lại, từ đó chỉnh sửa sâu sắc. 2. Không đánh giá bản thân qua từng kết quả lệnh. Bạn sẽ có những lệnh chốt lời quá sớm, bạn sẽ có những lần cắt lỗ muộn màng, và sẽ có lúc bạn thoát đúng, nhưng giá vẫn đi tiếp. Điều quan trọng là bạn ra quyết định có tỉnh thức hay không. Một quyết định đúng về mặt tâm có giá trị hơn nhiều so với một kết quả đúng do may mắn. Bạn không phải là kết quả của lệnh. Bạn là sự trưởng thành sau mỗi lệnh. 3. Tái lập mối quan hệ giữa bạn và thị trường. Hãy thôi xem thị trường là kẻ thù hoặc là nơi chứng minh giá trị bản thân. Thay vào đó, xem thị trường như một tấm gương soi chiếu trạng thái bên trong bạn. Khi bạn quá kỳ vọng, bạn sẽ thấy thị trường phản bội. Khi bạn không kiểm soát được bản thân, bạn thấy thị trường quá nhiễu. Nhưng khi bạn lặng im, lắng nghe, thị trường bắt đầu kể chuyện. Và trong câu chuyện đó, điểm thoát lệnh là đoạn cao trào, nơi bạn đối mặt với chính mình. Buông bỏ đúng lúc, bài học sâu sắc hơn mọi indicator. Có thể bạn đang tìm kiếm chỉ báo thần kỳ, công cụ kỹ thuật cao siêu. Nhưng hãy nhớ, chỉ một điểm thoát sai có thể xóa sạch toàn bộ chuỗi lệnh đúng. Biết vào lệnh, bạn là trader. Biết thoát lệnh, bạn là trader sống sót. Biết thoát lệnh trong tỉnh thức, bạn là trader trưởng thành. Thoát lệnh, nghệ thuật của sự dứt khoát và buông xả. Hãy nhìn lại những lần bạn đau khổ nhất khi giao dịch, không phải vì thị trường, mà vì bạn không thể buông một lệnh đang thua. Không thể buông một lệnh vừa chốt lời mà giá vẫn đi tiếp. Không thể buông cái tôi muốn đúng. Không thể buông hy vọng vào một điều thị trường không hứa. Mỗi lần bạn thoát lệnh đúng lúc là mỗi lần bạn giải thoát một phần bản thân. Bạn sẽ không bao giờ biết chắc đâu là điểm thoát hoàn hảo. Nhưng bạn luôn có thể học cách thoát trong sự rõ ràng, vững vàng và đủ tỉnh để không bị cuốn theo sóng gió thị trường. Hãy nhớ, một lệnh không kết thúc bằng nút close, mà kết thúc bằng sự chấp nhận và một bước đi mới, nhẹ hơn. Nếu bạn cảm thấy video này đánh thức điều gì đó trong bạn, hãy chia sẻ với người khác. Có thể ai đó đang cần một lời nhắc để buông đúng lúc. Và đừng quên đăng ký kênh Ngẫm Trading, nơi mỗi video là một lời mời quay về bên trong để bạn giao dịch không chỉ bằng kỹ năng mà bằng sự trưởng thành sâu sắc từ nội tâm.